Chào cả nhà và mọi người trở lại với kênh Kinetic Verse, cuộc sống, vườn sinh, làm đẹp và ăn uống. Nhà Kayla hôm nay ăn thanh đạm. Thời Covid mỗi 2 tuần mới đi chợ một lần, nên trong tủ lạnh có gì thì ăn nấy. Hôm nay Kayla sẽ nấu rau muống xào chao, ăn chung với trứng chiên và đậu bắp luộc chấm tương chao. Kayla mời cả nhà thưởng thức bữa cơm đơn giản cùng gia đình Kayla nhé.
Kayla nấu một bữa cơm cực kỳ đơn giản. Chúc mọi người luôn bình an, luôn vui vẻ trong thời kỳ khó khăn của Covid này. Cả nhà giúp Kayla subscribe cho kênh Kinetic Grace của Kayla và nhớ bấm chuông để có thể nhận clip kế tiếp của Kayla. Chào cả nhà!